Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, oh. You look so beautiful in white. Na, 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 na. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go, and I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful.
ta khát khao tình yêu. Em như sao băng bay trong đêm nay, là một vì sao chiếu sáng wedding. Happy, happy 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 wedding.
Trong đêm nhạc vui rộn vang ngất ngây, đôi ta cùng say sưa dịu nhau dưới ánh đèn màu. Môi em cười xinh tự như đóa hoa, khiến làm anh càng thêm cuồng si đắm say. Đêm yêu đương em anh vui lên, ô ô, đêm yêu đương của riêng đôi ta. Đêm yêu đương và bao đam mê, ô ô, đêm yêu đương của riêng chúng mình. Không gian bừng lên nhạc hoa tiếng ca, có tiếng cười ai đùa vui rộn vang đó đây. Em như là thiên thần trong mắt anh, thắp sáng tình yêu trong lòng anh dệt muôn ý thơ. Đêm yêu đương em anh vui lên, ô ô, đêm yêu đương của riêng đôi ta. Đêm yêu đương và bao đam mê, ô ô. Mây bay lạc mang thiên đình xa mờ, anh bay như mây đầy thơ. Yêu thương mẹ nhà
chẳng gì. Em ơi em, lời hứa xưa đã qua. Em ơi có hay tình cô có bao nhiêu ngày ai không ai sao? Em xin được cảm ơn Lâm. Và tiếp nối chương trình, em xin được mời lên sân khấu tiếng hát của anh Út Dứt. Dạ, em xin được mời anh trai. Không phải chờ lòng ta lại tìm nhau.
Sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng, yêu nhau mấy mùa trăng để lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay, đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ôi dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì gần ngày chi một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi. Xây giấc mơ tuyệt vời, năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Ai nói dối đâu.
sắc. Đôi mình là nhất, lạc trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng để lúc tin chuyện trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ôi dù hoa xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì gần ngày chi một hai ba vô hết luôn. Kiều nhà ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sống gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ giàu cầu vàng mà đóng đinh anh sẽ đưa em đi về Vinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi anh sẽ dắt tay em nhiều đi. Ô dù qua xa từ đây hết em kiều già ngựa ô anh khóc đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sống do chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Thiệt là vui, đang cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na. Cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan. Bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một, hai, ba, vô, ba, hai, một, vô. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui. Ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga. Lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đa. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương. Đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau. Đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui. Đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na. Cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan. Bà với ông Tư giờ chính thức được làm xui rồi đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một, hai, ba, vô, ba, hai, một, vô. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui.
Ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga. Lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương. Đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau. Đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau. Đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình. Rồi cô mẹ rồi. Rồi chậm.
bạn con kia. Rồi cầm xe gắn luôn, cầm dựng miếng đó xe gắn. Hai con cũng đau chào mẹ. À rồi mẹ cầm xuống giùm mẹ ơi. Dạ. Rồi giúp mẹ ra kính chụp luôn. Tôi giao chú rể cầm luôn, nhận luôn. Để tiếp tục chương trình, tôi xin được phép thay mặt cho đại diện họ nhà gái xin thông báo với hai họ bên trai và bên gái bằng ba mẹ của cháu Cang tặng một số chương trình để giao một trăm năm mươi hai cháu để dùng. Cái tiền này nha, cái tiền này để tôi xin có kiếm tí xíu nha. Tụi con cắt giống như là khi nào mà cần thiết lắm mình hả? Ví dụ như là tức là còn sức lao động mình làm được vô, còn cái này là cũng dạng là những lại không dừng nằm cuối đấy mình đã tính tới cái này à, cái gì đó. Cái thứ hai là cái phần mà quà hôm đám hỏi bên nhà trai có tặng anh có gửi phụ với bên nhà gái á là 10 triệu, thì bây giờ cái phần 20 thì thành có bây giờ là bên ba mẹ cũng gửi cho tụi con hai cháu làm vô, xin báo cáo lại. Rồi thì tổng cộng cái phần đó là 30, với cái sổ tiết kiệm 100 là 130, rồi xin cho kèm không ạ. Cái này là cái này là chỗ. Rồi 30. Ba này phải cho Út đây rồi hả con? Rồi nhận hai cái vụ luôn con. Để ý phóng viên ta dặn mình đứng sao đó. Chưa coi nhìn đây. Dạ nhận 200 vụ người chung. Rồi nhìn lên ông kính cho con xin tấm ảnh luôn. Vì nó phải vừa lúc làm thêm một cốc tên. Rồi có cho hoài gì không? Cho luôn. Thằng ấy là làm chính. Đây là quà của cô Diễm. Không có không? Bây giờ là rồi nhìn lên nhìn con cậu ơi, cậu ơi cậu ơi đi ngủ cậu ơi làm hết đi cậu. Rồi rồi bây giờ là hai ngang mép thành đó là mấy anh mấy chị chậm chút nha, bạn đó là sửa rồi chút xíu nữa chút tới ta. Dạ khác còn nhưng mà còn cái là mà hiện tại là gì ba với cậu ha vậy chú mấy rồi tiếp bà mở tiếp thấy rồi. Vì năm giữ năm. Rồi nhận chúc mừng giùm con. Rồi tiếp ở đây là sao? Vì ba. Rồi. Rồi bây giờ là bà con. Rồi nhìn lên con mà gì ấy. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Bên nội thì sang cho con giới thiệu cho chồng con biết gọi bằng cái gì đó em. Bữa nay là con biết để thôi á, là lâu lâu mới có dịp gặp là không biết gọi bằng cái gì. Cô ba mới cho quà. Cô ba cho quà, nhận đi nha. Bỏ để con để trong cái dĩa nè. Chú rể ơi, nhìn lên chú rể. Rồi chụp hết cho cô ba. Rồi đứng gần vô luôn chị ơi. Tặng cái này nó xin đũa trên bàn. Cầm đi, cầm đi, cầm đi, cầm đi, cầm đi, cầm đi, đúng rồi, vậy đó, rồi chúng ta nhìn ra chỗ. Tiếp đi ông bà cô bác và anh chị em. Rồi chúng ta lên cho một cái thang được không? Không có quà. Rồi cầm nhìn ra đó mình đi. Rồi em được gì nhiều rồi đó. Để tự ra cái chiều cũng sao đó con. Đưa tay lên cho nhau. Nó đeo xong rồi cái hả? Đây nữa. Ngủ chứ. Rồi. Còn nữa kìa, còn nữa. Còn nữa mà. Rồi xong hai đứa xin nước xin vô. Dạ dạ. Rồi. Rồi cái nhà đó chị ơi. Rồi chú anh gì đây? Rồi chúng ta lên cô giáo. Bên đó phải đặt cái đấy. Nó gửi ra con ơi. Hai con cũng ngủ. Rồi nhảy xuống đường luôn vậy. Rồi đẹp quá đẹp luôn. Xong rồi. Để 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 xong
Nghe trên này. Dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng.
bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi. Lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm, thắm duyên nồng mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi. Lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm, thắm duyên nồng mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Cục cưng lui tình mặn nồng, yêu đậm
Nhanh nhẹt sắp sân không khí tăng hôn lên đần. Ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tân bới bên. Nhậu sáng đêm, rượu năm lít bia năm chục lon. Đóng phòng ăn ai lo cuốc lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta, nay thành xuôi. Thêm thằng cu hay cô công chúa lấy kèm vui. Lo măng ăn, không là tiêu. Anh em chỉ cốt, đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai bưng mâm, coi bối ngày ngày 25. Nàng ơi anh tới, anh đón em về cách tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ yêu đâu. Yêu em khi còn thơ, yêu cho đến khi ăn lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo, cày bên em luôn luôn có anh. Thề một câu luôn khi yêu là cười. Ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai bưng mâm, coi bối ngày ngày 25. Nàng ơi anh tới, anh đón em về cách tình trăm năm. Trái tim anh luôn một lòng, không bao giờ lại đổi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đầu môi vẫn luôn thường gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng non ngàn cùng biển khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Hai chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, em chẳng sợ điều gian khổ xeo nèo. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuần hòa.
lừa em ơi. Hai chúng ta dẫu cho này còn nghèo, em chẳng sợ điều gian khổ xeo nèo. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuần hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuần hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Na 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 na
cùng xây đắp cho nhau, nắm tay và đi hết cuộc đời. Ngày dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau.